Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Nguyễn Cung Store. Trên tay của Nguyễn Cung đang làm một con Samsung A10 đã bị rớt nước nha mọi người. Rớt nước và bây giờ mất nguồn luôn rồi này. Đó, thì nước nó đang còn đọng trong cái camera này. Bên đây đấy này, đó. Thì bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành tháo ra kiểm tra xem nó bị cái gì nha mọi người. Để sấy trước rồi xong rồi đó mới kiểm tra được nguồn, gọi là nó bị những cái gì nha mọi người. Rồi mình tiến hành báo khách sửa được thì ok thì mình làm nha. Đây. Bây giờ Nguyễn Cung sẽ tháo ra cho các bạn, review cho các bạn xem là cái máy rớt nước nó sẽ có tình trạng như thế nào này. Mình gỡ khay sim ra thì nước nó đang còn đọng trên khay sim này mọi người. Cái máy này rất là nhiều nước luôn, đó, nước quá trời nước luôn này. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tháo cái máy ra nha. Để xem là một cái máy bị rớt nước thì các bạn nghĩ coi là máy zin thì nó vô nước có nhiều hay không nha. Cho nên là Nguyễn Cung Mobile là sẽ gửi ra review cho các bạn thấy luôn. Đây. Đó. Rồi một máy nước luôn thôi. Các bạn đừng có nghĩ là bảo là mình vừa rớt cái là lụm lên liền nha. Rớt một cái xuống thùng nước là lụm lên liền thì nó cũng ngập nước bên trong nha mọi người. Đó, thì bây giờ Nguyễn Cung sẽ lau sơ qua đi cho nó bớt nước đi. Đó, thấy không? Rất là nhiều nước luôn chứ không phải là ít đâu nha mọi người. Điện thoại nó cũng giống như cái dòng điện của mình vậy đó. Nước vào thì nó cũng chập y chang vậy luôn, không khác gì luôn. Nhưng mà chỉ có cái là nó sẽ không gây ra nổ giống như của cái dòng điện của mình thôi. Và nó chập thì nó chỉ cháy lại như cháy ngầm đó mọi người. Đó, bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành lau sơ qua nước ở bên ngoài này đi và sẽ mở hết toàn bộ bên trong ra cho các bạn thấy nhá. Nó rất là nhiều nước luôn chứ không phải ít đâu. Cho nên là các bạn đừng chủ quan mà bảo rớt nước rồi xong rồi bỏ thùng gạo hay là để máy sấy rồi sấy nguyên cái là nó sẽ lên nha. Cái này mà sấy nước thì phải mở hết toàn bộ máy ra, mở sạch sẽ ra luôn, mở không chừa một cái gì luôn đấy. Đây, giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành tháo ra. Đó, lau sơ qua và tháo hết toàn bộ ốc ra luôn nha mọi người. Để xem là bên trong nó có còn nhiều nước không nha mọi người. Nếu như mà ai mà có tình trạng mà máy bị rớt nước, cho dù là vừa rớt xuống lùm lên hay là ngâm lâu thì cũng phải đem ra tiệm liền nha mọi người. Chứ đừng để qua đêm là chết ngủm củ tỏi luôn đấy. Như cái máy này là để qua đêm rồi này. Nguyễn Cung là tính không nhận đâu, nhưng mà nhận lại quay video cho mọi người thấy là máy rớt nước để qua đêm nó sẽ như thế nào. Và cố gắng sẽ cứu lại cái máy này cho khách. Tại vì này là khách quen nha mọi người. Còn nếu như mà nó bị nặng quá thì buộc phải thay máy mới thôi. Chứ bây giờ ví dụ như mà cái màn hình nó không hư thì có thể sửa cái men. Còn nếu mà cái màn hình nó hư mà cái men nó hư luôn thì chỉ có thay máy mới thôi nha mọi người. Rồi sau khi đã vặn hết ốc ra rồi thì mình cũng sẽ tiến hành là bóc hết toàn bộ mấy cái vỉ này ra cho mọi người thấy luôn này. Nhìn là hết hồn luôn đấy. Mình cũng chưa mở ra nhưng mà cũng biết là bên trong nó cực kỳ nhiều nước rồi nha mọi người. Đó, và ra này, đó thấy không? Nó ngập nước ở bên trong IC như thế này rồi thì dễ gì mà nó không bị chạm chập đâu mọi người. Một cái này, gỡ luôn cái này ra, rất là nhiều nước luôn nha. Tiếp tục đến cái phía phần bên dưới cụm sạc. Đây. Đó, cụm sạc có gioăng chống nước luôn mà nó cũng ấm vào luôn mọi người. Toàn bộ có cái gioăng chống nước này này. Gioăng này là gioăng chống nước nha. Và để bảo vệ cái loa của mình cho nó ấm nha. Đó, mà nó vẫn vu được là các bạn nghĩ xem là nước nó có vào được bên trong cái màn hình hay không rồi đấy. Chắc chắn là bên trong màn hình rất là nhiều nước luôn nha mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là gỡ cái socket pin của nó ra. Đấy, rồi gỡ hết toàn bộ ba cái socket này ra luôn để mình lấy cái men ra mình sấy khô cái men cho khách nha. Thử xem là nó có lên được hay không. Nếu mà nó lên được thì chúc mừng khách, còn nếu mà không lên được thì phải
khui lồng ra để kiểm tra, và kiểm tra trước tiên là phải kiểm tra xem cái màn hình nó còn lên hay không. Nếu màn hình hư rồi á, mà men nó cũng hư luôn thì Nguyễn Cung sẽ trực tiếp trả lại luôn nha. Chứ nếu mà thay cả màn hình mà sửa cả men nữa thì chắc là cái giá nó hơi là cao. Cho nên là cho dù khách có yêu cầu Nguyễn Cung là sửa đi thì Nguyễn Cung cũng không sửa đâu, tại vì tiếc tiền cho khách lắm. Đó, trừ khi là khách có lưu dữ liệu gì nhiều trong này thì Nguyễn Cung mới phải cố gắng cứu lại thì cứu thôi nha. Đó, rất là nhiều nước luôn mọi người. Nước này phía bên dưới luôn nha mọi người. Tháo luôn cụm sạc ra để mình vệ sinh hết toàn bộ luôn. Đây, sóc két này mình lấy ra luôn này. Nước này, nước tràn lan chọc nhóc trơn luôn. Đây, đó, nước nó đang dính dưới cái cục pin này. Đó, rất là nhiều nước luôn. Đây, mình sẽ lấy cụm sạc ra luôn. Đó, cụm sạc này. Đó, cụm sạc thì nó đỡ tại vì nó có cái gioăng trong nước thì nó chỉ bị ẩm hơi vào thôi. Đó, rồi bây giờ sẽ tiến hành là lau sơ sạch nước ở trên cái khu vực màn hình này đi đã nha mọi người. Khu vực màn hình là không thể sấy được, chỉ có lau thôi. Lau bằng R530 rồi sau đó mình sấy sơ qua, sấy với nhiệt độ là 200 độ. Thì chỉ sấy sơ qua cho nó bớt ẩm hơi nước thôi nha mọi người, chứ không thể sấy nóng được. Sấy nóng là nó cháy là nó coi như hư luôn. Đó. Rồi sau khi đã lau xong được cái cụm màn hình rồi thì mình để riêng nó qua một bên chút xíu là mình sấy lại nha. Rồi tiếp theo là mình sẽ phải gỡ mấy cái camera này ra để mình chà lại cái men cho nó sạch sẽ cái men lên nha mọi người, cái bộ máy đấy. Chứ nếu mà chà 530 vào cái camera này coi như hư luôn, bỏ luôn nha mọi người, không dùng được nữa. 530 cái giống như y như xăng này đó, nhưng mà xăng nhạt, nó tẩy cái màng nó mà camera nó mà vào là nó tẩy trắng cái kính của camera luôn, là nó sẽ hư luôn nha mọi người. Cho nên là không thể nào mà đánh 530 vào camera được. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành dùng 530 mình xịt lên cái men. Đó, nào, xịt cả hai mặt luôn. Dùng bàn chải đánh lại. Đó, cái quá trình sấy nước nó rất là kỹ lưỡng như vậy đấy mọi người ạ. Chứ không phải là cứ bỏ vào cái thùng gạo hay là các bạn dùng cái máy sấy tóc các bạn sấy sơ qua là nó khô đâu. Tại vì cái vỏ nó rất là kín, các bạn sấy nước nó đâu có ra được đâu. Và cái nhiệt độ của máy sấy tóc làm gì mà nóng được, đủ nóng để cho nó khô được bấy nhiêu đó nước. Các bạn bỏ thùng gạo vài ngày thì nước ở trong này nó cũng đóng vào mấy con tủ này này. Nếu mà gặp phải nước sạch ấy, nước ngọt thì không có sao. Nhưng mà gặp phải nước muối hơi mặn mặn chút xíu thôi, nhiễm muối thôi, và nó sẽ đóng phèn và nó sẽ ten hết toàn bộ tủ luôn nha mọi người. Tủ nó mà ten rồi thì nó sẽ bung chân lên và nó sẽ đứt chân luôn và cũng không xài được nữa đâu. Cho nên là phải mở ra chà lại nước R530 như thế này cho nó sạch sẽ cái nước của mình như này. Đó. Xong đó rồi mình mới bắt đầu mình tiến hành mình sấy nước cho nó khô. Đó, mình chà R530 mình chà xong là tự động nó khô rồi, nhưng mà bắt buộc phải sấy lại nha mọi người. Sấy lại cho nó bay hết toàn bộ các hơi nước ở trong cái bụng con IC này. Ví dụ như mấy cái con IC nhỏ nhỏ hay là mấy con IC bự trong này này, ở trong bụng con IC nó cũng có nước nữa, thì mình phải sấy cho nó bay hết toàn bộ nước ở trong nó đi nha. Đó, tiếp theo là đến cụm sạc. Rồi tiếp theo là mình sẽ lau mấy cái dây này đi, nước quá trời luôn này. Đó, vỉ này, nước nhóc trơn luôn. Đó, cho một lớp R530 vào, xịt vào và mình chà sơ qua nó đi để cho nó nhanh khô hơn nha. Đấy. Tiếp theo bên đây luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng máy sấy để mình sấy nha mọi người. Đó, nhiệt độ để 350 để sấy cái men. Sấy cái bộ máy này này. Quan trọng nhất là cái bộ máy này mình phải sấy cho thật nóng lên và cho nó khô, thật khô nha.
Này là máy kho nha mọi người. Đó, 350 này kho vào cái, ví dụ như mà nó đủ bự thì chắc kho cái nồi nước chút xíu là sôi mọi người. Đó, chứ cái máy sấy tóc làm gì có cái máy nào mà được 350 độ đâu. 350 độ các bạn sấy thử vào tóc các bạn xem. À chà, nóng dữ vậy. Đó, phải xay nóng như vậy đó mọi người. Tại vì là mình không có muốn khui mấy cái siêu này ra này. Nếu mà khui máy siêu này ra để mình sấy cho nó kỹ ấy, thì sau này cái máy nó sẽ bị dạng như nhìn nó xấu cái bộ máy đi nha mọi người. Thì mình cứ sấy như thế này, nếu mà nó lên ấy thì mình sẽ ráp vào luôn. Sấy nóng như này thì nó cũng khô rồi. Còn nếu mà nó không lên, bắt buộc phải khui siêu ra để kiểm tra IC ấy, thì mình sẽ phải khui siêu nha mọi người. Ví dụ như mà nó bị chạm nguồn ấy, vẫn chạm thì phải khui siêu ra xem là con IC nào chết và như thế nào đó nha mọi người. Bắt buộc phải khui thì mình phải khui thôi, chứ khui ra thì nhìn nó rất là xấu cái máy và sau này xài rất là nhanh hư nha. Rồi tiếp tục là đến mấy cái vỏ này nha mọi người. Vỏ này thì mình phải hạ nhiệt độ xuống. Hạ nhiệt độ xuống khoảng tầm 150 đến 100 thôi là mình sấy cái sơ qua là nó sẽ khô rồi. Không cần sấy nó cũng khô rồi nha mọi người. Tại vì là mình bỏ cái nước R530 vào ấy thì tự động cái vỏ nó sẽ khô thôi. Đó, tiếp tục là đến cái lượt cái trên màn hình này nha, cái khung này thôi nha mọi người, chứ không thể tách màn hình ra để sấy được đâu. Chỗ khu vực camera này. Đó, sấy luôn khu vực dưới này đi. Đó, mọi người nhìn này, con tem quỳ để mà biết phân biệt được máy chống nước này, máy bị vào nước hay là không bị vào nước này. Đó, các bạn mua máy thì các bạn chỉ cần để ý con tem này, hoặc là các bạn rút cái khay sim ra, các bạn nhìn nghiêng nghiêng này, con tem quỳ ngay chỗ cái góc khay sim này thấy không? Đây có con tem này, tem quỳ này, là để phân biệt được nếu mà con tem này đổ thành màu đỏ thì là máy rất nước, còn nếu mà con tem này đang màu trắng là cái máy không bị rất nước nha mọi người. Đó, thì các bạn để nguyên cái máy, không cần phải tháo ra đâu, rút khay sim ra là các bạn nhìn nghiêng cái là thấy này thấy không? Đó, màu đỏ rất là dễ nhìn, còn nếu mà màu trắng thì các bạn cũng vẫn nhìn thấy thôi. Sao? Đó là cái con tem để người ta phân biệt được máy có rớt nước hay không đấy. Rồi sau khi đã sấy xong hết rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành bỏ vào để mình thử nguồn nha. Đó, sấy khô rồi này, giờ là nó khô ra răng luôn này. Đây mình sẽ ráp cái cụm sạc vào trước nha mọi người. Đó, rồi mình sẽ cho cái dây này xuống phía dưới, bên dưới màn hình, ráp luôn cái dây anten này xuống luôn. Dây màu trắng này sẽ nằm ở phía bên trên đấy. Rồi tiếp theo là mình sẽ gắn cái này vào, khoan vội gắn camera nha mọi người. Phải thử nguồn xem là nó có lên hay không đã. Quan trọng nhất vẫn là cái nguồn và cái màn hình nha mọi người. Đó, bây giờ mình sẽ bấm socket màn hình vào. Đó, rồi cho nó cái socket của cụm sạc vào, socket nối sạc ấy.
là nó sẽ có chữ men này là nó đi lên bộ máy nha mọi người. Cái chữ men là ở trên bộ máy, còn cái chữ sub này là nó nằm ở dưới cụm sạc. Sạc là sub đấy, tiếng Anh đấy. Rồi mình sẽ bấm dây nút nguồn vào luôn. Đó, bấm socket pin vào. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là cắm sạc cho nó thử xem nó có lên không mọi người. Đây, mình sẽ cắm sạc xem nó có lên hay không. Và lên là mình sẽ biết ngay nha. Tại vì cái cục sạc của mình nó có áp. Không có động tĩnh gì luôn. Không có một tí áp nào luôn nha mọi người. Rồi bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành là dùng cái bộ cấp nguồn để mình kẹp xem là nguồn nó còn hay là nó chạm, hay là nó làm nó bị chập kiểu gì nha mọi người. Đâu là dây cấp nguồn đâu. Đây Nguyễn Cung mới mua được cái bộ dây cấp nguồn cho Android đây, để Nguyễn Cung cắm vào cái bộ cấp nguồn và cấp thử cho nó vậy nhé. Đó, để Nguyễn Cung kiếm cái socket pin của thằng Samsung A10 này này. Chà, nó rất là nhiều socket pin nha mọi người. Kiếm chắc hơi cực ạ. Hai chân giữa hả? Hai chân giữa. Cái này có một chân giữa. Điểm này là bao phê luôn. Rất cực nhiều luôn. Đây rồi. Này là CM4, MC4. Rồi bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành là cấp nguồn cho nó nha mọi người. Sao không vừa ta? À đây, bị chạm nguồn rồi nha mọi người. Nó không phải, chạm dây nào rồi. Nhiều dây quá giờ nó chạm tùm lum hết. Đó, cấp nguồn này. Rồi, chập 1,65. Chạm rồi nha mọi người. Rồi bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành là tháo hết toàn bộ cái siêu này ra xem là bên trong siêu nó có bị mục chân nào không nha. Bị chạm rồi. Bắt buộc phải tháo siêu. Gỡ siêu thôi. CM4 nhớ lắm, một chút xíu nữa lại quên. Đây bây giờ Nguyễn Cung sẽ đi xé mấy cái siêu này ra nha mọi người. Đó, xé siêu ra là nó bỏ luôn nha mọi người. Vẫn còn nước này, nó bị kem hết ráo rồi. Rồi để mình xé hết toàn bộ siêu ra luôn nha. Phải xé ra thì mới kiểm tra được nha mọi người. Chứ không là không biết gì bên trong này nó có một cái chân nào hay không nữa. Là nó bị chạm con nào thì mình phải xé ra thì mình mới kiểm tra được. Đó. Ok. Rồi nó cháy đen xì luôn chỗ khu vực IC nguồn rồi. Đó, không gỡ ra thì đâu có thấy được đâu mọi người. Đây này, ngay khu vực này này, dàn tụ đây là cháy hết luôn rồi này. Con IC nguồn nhỏ này có khả năng là cháy luôn rồi mọi người. Mình chà sơ qua nó đi. Đó, nó vô nước á, nó vô ngay cái khúc này.
Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là đo thử xem là con nào chạm không nha mọi người. Xem có con nào bị chạm chập gì không. Đâu rồi? Cái này chắc mình sẽ bỏ nó vào cái kính hiển vi để mình soi nha mọi người, chứ để ở đây nhìn không thấy gì đấy. Rồi sau khi đã xác định được nó hư con đi siêu nguồn nhỏ này nha mọi người, thì bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành tháo nó ra nha. Bóc con đi siêu nguồn nhỏ ra và mình sẽ bóc con đi siêu nguồn nhỏ từ bên này gắn qua nha mọi người. Đó. Cháy đen xì hết rồi mọi người. Này. Cháy đen luôn. Rồi. Đây bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành là chà sạch sẽ cho nó đi. Nước nó vào ngay con đi sinh nguồn nhỏ này luôn, nên là nó đã gây tới là cháy hết con đi sinh nguồn luôn. Đó. Rồi bây giờ Nguyễn Công sẽ bóc con đi sinh nguồn nhỏ từ cái A10 khác sang nha mọi người. Mình sẽ bóc sang, mình đặt sang đây luôn. Cho nó một chút xíu nhựa thông vào để cho nó dính chân cho nó dễ dàng nha mọi người. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ bóc con đi sinh nguồn nhỏ từ bên này sang. Mua sắc máy nó có lợi được có nhiêu đây thôi mọi người. Mua sắc máy chủ yếu là để lấy IC với lại lấy tủ, rồi lấy camera này. Camera này vẫn còn này mọi người. Mấy cái dòng mà bị nặng đấy, bị chết ổ cứng rồi này kia đấy là mình sẽ lấy ra để lấy đồ nha. Đó, bốc lên rất đẹp luôn, không cần phải đóng chân luôn, mình sẽ bỏ nó trực tiếp qua bên đây luôn nha mọi người. Đây mình sẽ bỏ nó sang bên đây và mình khò nó luôn nhé. Để cái camera trước mặt rất là khó khăn luôn.
Rồi. Rất nóng nha mọi người, để tới 500 độ C là 500 độ mới khò được ra nhanh như vậy. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành là dùng bộ cấp nguồn để mình kẹp lại nó ra xem nó sao nhá. CM4 đây. Rồi con IC nguồn này cũng chết luôn rồi. Chạm rất là nhẹ nha mọi người, đỡ hơn lúc nãy thôi. Đâu rồi, để bỏ thử vào cái men xem là nó chạm kiểu gì nha, để coi là nó chạm hao nguồn hay là nó chạm nó mất nguồn nha mọi người. Không 0.46 mất nguồn luôn, không được. Để là chứng tỏ là cái con IC nguồn này cũng ngầm củ tỏi luôn rồi. Để Nguyễn Cung sẽ tiến hành lấy con IC nguồn khác đóng lại cho nó nha mọi người. Rồi sau một hồi kiểm tra thì Nguyễn Cung đã hết IC nguồn nhỏ cái mã của cái Samsung A10 này rồi nha mọi người. Thì bây giờ Nguyễn Cung sẽ tiến hành là kết thúc cái video tại đây, để Nguyễn Cung gọi điện và báo giá cho khách thay con IC nguồn này nha mọi người. Báo giá, và nếu mà khách đồng ý thì Nguyễn Cung sẽ đi mua một con IC nguồn mới về để Nguyễn Cung đóng lại. Thì là chắc chắn 100% là nó đã bị chết con IC nguồn này nha mọi người, đã kiểm tra hết rồi. Và bị con IC nguồn cũ của nó là bị nói chung là cháy hết trong bụng rồi mọi người. Đó, nó nước nó cháy sạch rồi. Thì bây giờ con IC nguồn của cái máy của Nguyễn Cung thì nó cũng đã bị chết rồi, cho nên là bây giờ bắt buộc phải mua IC nguồn mới. Mà IC nguồn mới thì muốn mua để đóng thì phải báo giá khách đã, thì khách đồng ý thì Nguyễn Cung mới bắt đầu tiến hành làm nhá. Và đóng xong rồi thì còn phải quan trọng là cái màn hình nó còn phải lên nữa hay không đó mọi người. Thì bây giờ Nguyễn Cung sẽ cầm cả cái màn hình này đi để mượn một cái bộ máy khác của cái ông thợ khác ấy, mượn mình ráp vào đây mình test thử cái màn hình xem là nó còn lên hay không nha mọi người. Nếu như mà nó vẫn lên thì báo giá khách thì đồng ý thì thay con IC nguồn này thôi. Và nếu như mà nó không lên nữa thì Nguyễn Cung sẽ tiến hành là ráp lại trả lại luôn nha mọi người. Chứ nếu mà nó hư màn hình và nó hư cái IC nguồn như thế này thì giá rất là cao, cho nên là Nguyễn Cung sẽ khuyên khách là mua một cái máy khác nha. Chứ còn máy rất nước thì nếu mà bị mình con IC nguồn có thể thay được, nhưng mà là bị nặng quá mình thay thì cũng có thể xài được một thời gian sau thì nó sẽ bị ảnh hưởng tới những cái chức năng khác nữa nha mọi người. Đó. Rồi, cảm ơn mọi người đã xem hết video. Nếu như mà mọi người thấy video hay và ý nghĩa thì cho Nguyễn Cung xin một lượt đăng ký kênh và một lượt chia sẻ để Nguyễn Cung có động lực làm các video tiếp theo hay hơn nha mọi người. Rồi, bye bye mọi người.